Chào mừng các bạn quay trở lại với Colombia. Vào những năm 80-90, Medellín được coi là thành phố nguy hiểm nhất thế giới vì ở đây một liên minh ma túy được thành lập. Người sáng lập ra tổ chức đó chính là một trong những tên tội phạm khét tiếng nhất thế giới, Pablo Escobar. Tên tuổi của Pablo Escobar đã vượt ra khỏi lãnh thổ Colombia và trở thành một trong những tên tội phạm nổi tiếng nhất trong lịch sử tội phạm thế giới. Tên tuổi của Pablo Escobar gắn liền với những phi vụ buôn bán ma túy, những vụ thanh toán lẫn nhau, những vụ đánh bom, những vụ khủng bố. Và sự hoành hành của tội phạm ma túy đã khiến Colombia vào thời điểm đó trở thành một trong những điểm nóng của thế giới và trở thành một trong những nơi nguy hiểm nhất trên thế giới. Dần dần, Pablo Escobar đã xây dựng cho mình được một đế chế buôn bán ma túy, hoạt động không chỉ ở lãnh thổ Colombia mà còn ở các nước Nam Mỹ, sau đó mở rộng thị trường sang cả Mỹ. Lợi nhuận từ các vụ buôn bán ma túy đã có lúc mang về cho băng đảng của Pablo Escobar thu nhập lên tới 70 triệu đô một ngày và khiến hắn ta trở thành tên tội phạm giàu có nhất lịch sử. Pablo Escobar là một nhân vật mang lại nhiều ý kiến trái chiều, ngay cả đối với người dân Colombia, và trong video này chúng ta sẽ tìm hiểu tại sao. Những hình ảnh chúng ta đang xem chỉ là một trong các cuộc đánh bom mà băng đảng của Pablo Escobar thực hiện nhằm mục đích tiêu diệt những thành phần cản đường mình. Theo thống kê thì trong toàn bộ sự nghiệp tội phạm của mình, Pablo Escobar đã giết hại khoảng tầm 4.000 người. Vào những năm 80 và 90, những cuộc khủng bố đánh bom như này xảy ra như cơm bữa ở thành phố Medellín. Có ngày, thành phố này chứng kiến 3 đến 5 vụ khủng bố tương tự như vậy do băng đảng của Pablo Escobar gây nên. Và đây là cái bia tưởng niệm ghi lại các năm cũng như chi tiết các vụ khủng bố đánh bom mà các băng đảng của Pablo Escobar gây nên. Các vụ đánh bom mà Escobar thực hiện chủ yếu nhằm vào các cơ quan cảnh sát, các ngân hàng. Tất cả các ngân hàng đây hầu như đều đã trở thành nạn nhân đánh bom của băng đảng này, tại vì họ từ chối nhận tiền không rõ nguồn gốc của những băng đảng ma túy mà Pablo Escobar cầm đầu. Ngoài đây, người ta còn dựng nhiều bia để tưởng niệm những nạn nhân mà Escobar đã sát hại, ví dụ như các nhân viên cảnh sát, các luật sư, các quan tòa. Có một điều đặc biệt rằng khu tưởng niệm này chính là bãi đất mà ngày xưa Pablo Escobar đã có biệt thự. Bây giờ họ đã phá bỏ đi để dựng nên cái khu tưởng niệm những nạn nhân liên quan đến tội phạm ma túy mà Escobar đã gây nên. Còn trên bức tường này, người ta đã đục khoảng tầm 4.000 vết đạn, tượng trưng cho những nạn nhân mà Pablo Escobar cùng băng đảng của mình đã sát hại trong thời kỳ hoạt động của mình ở Colombia. Vào những ngày lễ thì họ mang hoa tới đây, cắm vào những cái lỗ này để tưởng nhớ những nạn nhân xấu số đã qua đời trong thời gian đó. Hiện nay đại đa số người dân Colombia đều không muốn nhắc tới tên của tên tội phạm này. Tuy nhiên cũng có rất nhiều ngoại lệ, ví dụ như ở quận El Dorado ở Medellín này chẳng hạn. Ở đây họ có ý kiến hoàn toàn ngược lại về Pablo Escobar so với những nơi khác ở Colombia. Ví dụ cái sân bóng chúng ta đang tới thăm đây là sân bóng mà chính Pablo Escobar đã xây cho quận này. Vừa là một fan bóng đá thực thụ và vừa muốn đóng vai Robin Hood, do vậy Pablo Escobar đã đầu tư vào rất nhiều dự án. Ví dụ như các dự án xây nhà xã hội, và sân bóng này cũng là nằm trong một trong các dự án đó. Đây là một sân bóng rất là to, đẹp, khang trang, mới và là niềm tự hào của cái quận đội El Dorado này, tại vì nơi đây cũng chính là nơi sản sinh ra rất nhiều các tài năng bóng đá của Colombia. Cũng chính vì sự yêu ái này, do vậy mà ý kiến của người dân ở quận El Dorado về Pablo Escobar cũng hoàn toàn ngược lại so với ý kiến của những người dân ở các quận khác, các thành phố khác của Colombia. Ở đây họ vẫn nhắc đến tay trùm buôn ma túy này với một sự tôn trọng và một sự kính nể nhất định. Như vậy là ngay cả trong xã hội Colombia thì cũng có một ý kiến rất là chia rẽ và không thống nhất về hình tượng Pablo Escobar. Nhiều người thì coi đó là một tên tội phạm đặc biệt nguy hiểm, một số khác thì lại coi đó là một thần tượng, một hình mẫu. Một quận El Dorado cũng là một trong những quận giàu có nhất ở thành phố Medellín. Đây là sân bóng không quá to, tuy nhiên nó là một nơi tập và huấn luyện, là cái nơi đào tạo nữa, và nó là bàn đạp của rất nhiều cầu thủ nổi tiếng của Colombia. Và chính tại nơi đây, Pablo Escobar đã tới tham gia lễ khánh thành sân bóng này cũng như chứng kiến trận đấu mở màn ở sân vận động này. Khi được hỏi những người sống xung quanh đây cũng như những người huấn luyện
trong sân bóng này thì họ đều nhắc tới Pablo Escobar với một cái vẻ kính trọng và một sự biết ơn nhất định. Và khác với những nơi khác thì ở đây Pablo Escobar vẫn có một chỗ đứng nhất định trong lòng người dân của quận El Dorado ở thành phố Medellin. Tuy nhiên, sự ngưỡng mộ và kính trọng của một bộ phận người dân Colombia dành cho Pablo Escobar chưa dừng lại ở đó. Ví dụ như ở thành phố Medellin này có một quận tên là Pablo Escobar, tức là hẳn một quận được đặt tên theo trùm băng đảng ma túy này. Lý do là ở đây hầu hết tất cả nhà cửa là đều do Pablo Escobar xây dựng cho dân chúng từ trước đó. Do vậy ở đây người dân đối xử với tên trùm tội phạm này với một sự kính trọng mà khó có thể tưởng tượng nổi. Vì nếu theo nhận định có được từ những câu chuyện mà bạn nói với những người dân ở đây thì các bạn không thể tưởng tượng được rằng Pablo Escobar là một trùm băng đảng ma túy khét tiếng nhất nhì hành tinh chúng ta, mà chúng ta có thể nghĩ đó là một nhân vật kiệt xuất nào đó trong lịch sử, một anh hùng giữ nước chẳng hạn. Thì các bạn thấy đây, tất cả những bức tường của khu dân cư ở đây đều được trang trí hình ảnh có liên quan tới tay trùm ma túy này. Ở đây dân chúng đối xử với tên tuổi của tên trùm ma túy này với một sự kính trọng và một sự biết ơn rất là đặc biệt. Cũng là một điều dễ hiểu, tại vì toàn bộ khu dân cư ở đây đều do Pablo Escobar xây dựng lên cho người dân ở khu vực này. Và đây chỉ là một trong các hình graffiti mà người dân đã vẽ lên tường ở khu vực này để tỏ lòng biết ơn của mình. Và đây còn là hẳn một quán cắt tóc và làm đẹp có tên là Tay Chùm. Trong cái quán này, 4 quanh tường họ đều treo những hình ảnh của Pablo Escobar. Nếu mà trong đây chúng ta tưởng tượng như là đang vào một viện bảo tàng dành cho tay chụp này thì hơn là một tiệm cắt tóc. Và trong này không chỉ là cắt tóc mà các bạn có thể tìm hiểu về cuộc đời cũng như sự nghiệp của tay chùm này. Đây là cô cháu gái của Pablo Escobar, hiện nay vẫn còn đang sống ở thành phố Medellin. Ngoài bên tiệm cắt tóc thì đây còn một cửa hàng bán đồ lưu niệm nữa. Thì các bạn thấy đây họ bán cả những chiếc cốc có hình của Pablo Escobar. Và bên cạnh đó, quán này còn được tới thăm bởi rất nhiều những người nhân vật nổi tiếng từ trước tới giờ. Có vẻ như đây là một trong những cái quán cắt tóc nổi tiếng nhất ở đây. Và những hình ảnh treo ở trong này cũng toàn là những hình ảnh về đời tư thật của tay trùm buôn ma túy này. Và ngoài ra ở khu vực này còn có một viện bảo tàng, hoặc có thể gọi là khu trưng bày nho nhỏ, trình bày tất cả những hiện vật, những tư liệu về lịch sử, về đời tư và sự nghiệp của tay trùm buôn bán ma túy này. Có một điều đặc biệt rằng là cái viện bảo tàng này được điều hành bởi những người thân của chính tay trùm này. Và đây là khu dân cư mà tay trùm này đã xây cho những người dân ở đây. Khu này khá rộng, kéo dài lên tít tận đằng kia. Và đây là các thành viên của Hiệp hội băng đảng buôn bán ma túy của thành phố Medellin trước đây. Và đương nhiên Pablo Escobar là người đứng đầu băng đảng này. Và bên trong cái bảo tàng nho nhỏ này là những hình ảnh có thật được sưu tầm lại từ cuộc sống của tay trùm ma túy này. Để những tư liệu cá nhân của gia đình. Trong này có những hình ảnh thậm chí khá là rùng rợn.
được trưng bày một cách rất là trung thực, chứ không có che đậy như các hình ảnh mà chúng ta có thể thấy ở trên các phương tiện khác. Và anh thanh niên đang hướng dẫn cho khách này cũng có họ là Escobar và là cháu của tay trùm buôn bán ma túy này. Tiếp theo chúng ta sẽ tới thăm một nơi có ý nghĩa khá đặc biệt trong sự nghiệp tội phạm của Pablo Escobar. Đó là nhà tù mà tay trùm tội phạm này đã thỏa thuận với chính phủ Colombia để được xây dựng và được ở trong đó trong một thời gian. Để tới được khu nhà tù này phải vượt khoảng tầm 30 phút, đi qua những ngọn đồi khá là cao để leo lên tận đỉnh. Hai bên ở đây bây giờ đã là khu bảo tồn thiên nhiên của Colombia và các bạn có thể thấy được rất nhiều loại động vật quý hiếm, ví dụ như báo. Trên đây chúng ta thấy một loài chim rất là quý hiếm ở ngay bên đường đây. Ở giữa khu vực đồng không mông quạnh này có một gia đình sống duy nhất nằm lọt thỏm ở trên đường như thế này. Và trước khi vào chúng ta phải đi qua một cửa kiểm tra an ninh. Và bên trái chúng ta cũng đã thấy một phần nào đó cái khu nhà tù trước đó. Trước khi ép buộc chính quyền mới, Pablo Escobar đã tự giao mình nộp cho chính quyền và đầu hàng và hứa sẽ dừng lại tất cả các hoạt động khủng bố ở trong nước. Đổi lại, chính phủ Colombia cũng phải chấp hành một số điều kiện mà Pablo Escobar đưa ra. Ví dụ như không được dẫn độ tay trùm ma túy này sang Mỹ. Thỏa thuận giữa Pablo Escobar và chính phủ Colombia đồng nghĩa với việc hắn được tự chọn nơi để xây nhà tù, tự chọn binh lính để cai quản nhà tù. Nhà tù mà Pablo Escobar xây dựng lên được hắn đặt tên là La Catedral, có nghĩa là nhà thờ lớn. Đây thực ra là một khách sạn 5 sao, bởi vì trong này không thiếu bất kỳ một phương tiện nào, tại vì trong này có tất cả các thiết bị tối tân nhất phục vụ cho một cuộc sống sang chảnh của tay trùm ma túy này. Bể bơi, sòng bạc, sân bóng đá, những ca nhạc sĩ và gái điếm. Do vậy, nhà tù này còn được gọi tên là khách sạn Medellin hay câu lạc bộ Escobar. Nhà tù này có diện tích khoảng tầm 2,8 hecta, nằm trên một ngọn đồi mà tay trùm này thường chơi vào thời thơ ấu. Hàng tuần, khu nhà tù này được tiếp tế các nhu yếu phẩm cần thiết cho cuộc sống. Gia đình, bạn bè, người thân của Pablo Escobar cũng thường xuyên tới thăm vài lần một tuần. Tuy đang ở trong tù, tuy nhiên Pablo Escobar vẫn điều hành các hoạt động của băng đảng ma túy bên ngoài, vẫn hạ lệnh thủ tiêu thanh toán những kẻ thù của mình. Nói tóm lại là hoạt động buôn bán ma túy của tay trùm này vẫn diễn ra một cách bình thường, như khi hắn ta vẫn còn ở bên ngoài. Có lẽ cho tới thời điểm hiện nay thì Pablo Escobar là tên tội phạm duy nhất trên thế giới được phép lựa chọn nơi đi tù của mình, và thậm chí được phép xây dựng nhà tù riêng cho mình nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm khu nhà tù ngày xưa của tên trùm ma túy rất là khét tiếng này. Cái căn chúng ta đang xem là nơi ngày xưa thường xuyên diễn ra các buổi tiệc trác táng xa hoa của Pablo Escobar. Còn đây là khu bên trong của cái nhà tù này. Các bạn có biết là tại sao ở cái khu đất này có những chỗ lồi lõm, có những cái vết như vết đào lên không? Đó là do sau khi tên trùm này bị thanh toán thì khu này bị bỏ hoang và rất nhiều người vào đây để tìm số tiền mà tay trùm này đã giấu. Và rất nhiều người đã thành công trong việc tìm kiếm đó. Đây là bên trong một phần của nhà tù. Đây là đường lên. Cái nhà tù mà Pablo Escobar thực chất là được gọi là tạm giam giữ là trên khu phía này. Và trên này là cái nhà tù thực sự, còn ở dưới là khu vui chơi giải trí và các gian khác. Và sau khi cái khu này được bỏ hoang ấy, thì người dân tới đây, họ hôi của, họ tìm tiền mà tay trùm này đã giấu.
Do đó gần như toàn bộ khu vực này đã bị phá và hư hỏng. Mà cái nơi mà chúng ta đang xem ấy là hầu hết là đã được tái tạo lại theo đúng cái nguyên bản cũ của ngày xưa. Còn đây là con đường mà Pablo Escobar đã tìm cách chạy trốn khỏi cái nhà tù này. Đây chính con đường này đây, đi sâu vào trong rừng. Và đây là một trong những chòi canh nguyên bản còn giữ lại được. Gọi là chòi canh thôi nhưng mà cũng để có, chứ thực chất ở đây toàn là người, chân tay của Pablo Escobar. Và chúng ta thử đi sâu một chút nữa. Vào bên trong thì ở bên phải này là có những bậc thang dẫn lên một cái chòi canh nữa. Cũng bây giờ đang bỏ hoang. Nó có một gì đó khá rùng rợn. Các bậc thang đã mọc rong rêu hết rồi. Và hai bên xung quanh toàn là đồi núi. Đây nữa. Các bậc thang này là các bậc thang dẫn lên nhà tù, phòng giam mà Pablo Escobar được coi là đã ở trong đó. Còn đây là một phòng trang trí. Phòng này cũng được xây dựng lại chứ không phải là phòng nguyên bản. Ở trong này ngày xưa tay trùm ma túy này có hẳn một vị thầy tu đạo Thiên Chúa giáo La Mã cho riêng mình. Tại vì Pablo Escobar là một người rất là sùng đạo. Bây giờ ở đây là những nơi trưng bày các hiện vật. Và bây giờ chúng ta sẽ xuống thăm. Các bậc thang này sẽ đưa chúng ta tới một phần của khu vui chơi giải trí trong cái nhà tù này. Ngay bên phải đây chúng ta sẽ thấy đây là cái bể bơi. Bể bơi nguyên bản của nhà tù này ngày xưa. Bây giờ trông nó như thế này. Và xuống sâu một chút nữa. Ở dưới kia chúng ta sẽ thấy đây có vẻ đã từng là một sân bóng hoặc là một sân luyện tập thể thao. Hoặc cũng có thể là một khu vui chơi giải trí nào đó. Hai bên cũng có được trang trí hình graffiti. Thì chúng ta thấy bốn bên đều là rừng núi bao la bát ngát. Và ở đây nếu mà bạn phóng tầm mắt xuống kia thì là toàn cảnh của thành phố Medellin. Đây còn là một nhà tù sang chảnh nhất thế giới từ trước đến giờ. Nếu đi tù như này chắc là ai cũng muốn đi. Còn đây là một khu để chúng ta thử vào xem nó là cái khu gì. Trong này là một gian nhưng mà gian khá là nhỏ. Không hẳn là nhà vệ sinh, không biết là khu gì. Cũng có thể là một cái gian để đồ chăng, tại vì có rất nhiều gian như vậy, gian nào cũng giống nhau, cũng nhỏ nhỏ giống nhau. Không hẳn là một phòng khách thì quá nhỏ. Thế là cũng có thể là gian nhà tắm hoặc nhà vệ sinh thì đúng hơn. Bây giờ thì nó không còn được sử dụng nữa và được để trữ đồ. Đây đằng sau cũng là đồi núi.
Đây bây giờ chúng ta sẽ xem kỹ hơn cái khu giải trí. Đây đã từng là casino, khu chơi bia, rồi là những nơi mà các cái ca sĩ, nhạc sĩ đến trình bày biểu diễn cho Pablo Escobar. Bây giờ đã bỏ hoang và cũng bị phá hủy gần hết rồi. Đây một chút toàn bộ cái khung cảnh của nhà tù mà Pablo Escobar đã từng ở. Cái chiếc xe cộ này không phải là cái chiếc xe nguyên bản của Pablo Escobar từng đi, mà là một loại xe tương tự như vậy, mà là mẫu xe Renault tương tự mà Pablo Escobar đã từng rất thích đi. Một lối đi dẫn vào nhà tù này. Như đã nói, đến bên phải chính là cái bên phải trên cao kia chính là cái nơi mà Pablo Escobar được giam cầm theo nghĩa bóng. Còn đây là những bậc thang dẫn lên đó. Đây chính là con đường dẫn lên cái nơi mà tay trùm ma túy này được giam cầm. Bây giờ họ cấm, họ không cho ai đi cả. Việc Pablo Escobar bị thủ tiêu khiến chính phủ Colombia thở phào nhẹ nhõm, song cũng gây nên rất nhiều bối rối và thương tiếc đối với một bộ phận người dân Colombia. Và như bạn thấy thì họ đến thăm đám tang của Pablo Escobar rất là đông. Và sau đó thì Pablo Escobar được chôn cất tại nghĩa trang của thành phố Medellin. Đây là nghĩa trang rất là rộng và đẹp. Đây cũng là nơi mà hầu hết tất cả những người nổi tiếng của Colombia và đặc biệt là của thành phố Medellin chọn làm nơi chôn cất. Đây là phần mộ của Pablo Escobar cùng gia đình. Đây là nơi mà Pablo Escobar đã mua từ trước đó. Cả khu đất này, do vậy mà đây là khu mà không thể di rời, không thể di chuyển được. Toàn bộ phần mộ rộng rãi và đẹp mắt. Và ngoài ra, khung cảnh xung quanh đây. Ngay đằng sau phần mộ này là toàn cảnh của một phần thành phố Medellin. Còn ý kiến cá nhân của các bạn về tay trùm ma túy này ra sao? Pablo Escobar đáng được phán xét hay được vinh danh như một số bộ phận đang làm hiện nay ở Colombia? Một người đã giết hại khoảng tầm 4.000 người và xây dựng rất nhiều ngôi nhà cho những người dân nghèo khổ. Liệu có được coi là một anh hùng hay vẫn mãi mãi chỉ là một tên tội phạm?